xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosay. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi xách cầm tay như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu để mình sử dụng đó là len nhung đũa nặng khoảng 100g một cuộn. Và ở đây thì các bạn cần phải có 2 cuộn. Và kim móc này mình dùng có độ dày đó là 9mm. Bước đầu đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần đáy túi. Và để móc được phần đáy túi, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên. Và cụ thể cách lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Trước tiên đó là các bạn sẽ căng len ra như thế này. Sau đó các bạn sẽ dùng kim móc quấn qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên tổng cộng là 9 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gài lên đủ 9 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất bằng cách là gài lên một mũi móc xích nữa. Sau đó thì bỏ qua chân mũi đầu tiên, và ở chân mũi thứ hai này thì các bạn sẽ tăng mũi cho phần đầu thứ nhất bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ hai, móc liên tục 2 mũi móc đơn cùng một chân. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào các chân mũi còn lại và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tăng mũi cho phần đầu thứ hai bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi cuối cùng này, móc thêm 3 mũi móc đơn cùng một chân. Sau đó thì các bạn sẽ xoay qua và đâm vào các chân mũi nằm ở phía bên tay trái và móc lên các mũi móc đơn. Thì đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên nằm ở phía bên tay trái, cũng chính là chân mũi cuối cùng nằm ở phía bên tay phải, và móc lên một mũi móc đơn. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ hai và móc lên mũi móc đơn kế tiếp. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn lại tiếp tục tăng mũi cho phần đầu thứ nhất bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi cuối cùng này, móc thêm 2 mũi móc đơn cùng một chân nữa. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 24. Tiếp tục, để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo len qua và móc một mũi dời. Sau đó các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Sau đó các bạn sẽ tăng mũi cho phần đầu thứ nhất bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên này, móc liên tục 2 mũi móc đơn cùng một chân. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào 9 chân mũi kế tiếp, móc liên tục 9 mũi móc đơn trên 9 chân mũi. Sau khi mà các bạn đã móc liên tục 9 mũi móc đơn rồi, tiếp theo đó là đến 3 chân mũi của phần đầu thứ hai. Thì đây các bạn sẽ tăng mũi bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc liên tục 2 mũi móc đơn cùng một chân. Tiếp theo đó là đến 9 chân mũi nằm ở phía bên tay trái, thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc lên đủ 9 mũi móc đơn nha. Tiếp tục còn lại là 2 chân mũi của phần đầu thứ nhất, thì các bạn lại tăng mũi bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc liên tục 2 mũi móc đơn cùng một chân.
Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 30. Và để kết thúc dòng thứ hai thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo lên qua và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba. Thì để móc dòng thứ ba, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Và ở dòng thứ ba này, đầu tiên đó là các bạn sẽ tăng mũi cho phần đầu thứ nhất bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, móc lên một mũi móc đơn, và ở chân mũi thứ hai thì các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc đơn cùng một chân. Sau đó với 9 chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ móc liên tục 9 mũi móc đơn trên 9 chân mũi. Tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ tăng mũi cho phần đầu thứ hai, và ở phần đầu thứ hai này gồm có 6 chân mũi, 1, 2, 3, 4, 5 và 6. Thì công thức tăng mũi sẽ là như sau. Với chân mũi lẻ thì các bạn sẽ móc một mũi móc đơn trên một chân mũi, còn với chân mũi chẵn thì các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc đơn cùng một chân. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào 9 chân mũi kế tiếp nằm ở phía bên tay trái, móc liên tục 9 mũi móc đơn trên 9 chân mũi. Sau đó còn lại 4 chân mũi cuối cùng của phần đầu thứ nhất thì các bạn sẽ tăng mũi, đó là với chân mũi lẻ thì các bạn sẽ móc một mũi móc đơn trên một chân mũi, còn với chân mũi chẵn thì các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc đơn cùng một chân. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 36. Và để kết thúc dòng thứ ba thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo lên qua và móc một mũi dời. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi thì các bạn đã móc xong phần đáy túi, và bắt đầu từ dòng thứ tư trở đi thì các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân túi. Vì vậy mà các bạn không cần tăng mũi nữa mà các bạn sẽ giữ nguyên số chân mũi cho mình. Và cụ thể cách móc dòng thứ tư sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đây các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, móc lên một mũi móc đơn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn cho đến hết dòng thứ tư. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ tư rồi, với các dòng còn lại các bạn cũng sẽ làm lại các bước tương tự giống như là dòng thứ tư mình đã hướng dẫn. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 36 chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 12 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 12 rồi thì các bạn đã móc xong phần thân túi. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ kết mũi lại bằng cách là móc lên một mũi móc xích nữa, sau đó thì kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thường này cho mình. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần dây xách, và để móc được phần dây xách trước hết đó là các bạn cần phải xác định được 2 điểm mà các bạn sẽ móc phần dây xách nằm ở phần miệng túi. Thì điểm thứ nhất là nằm ở chân mũi thứ 32 cho đến hết chân mũi thứ tư, và điểm thứ hai là nằm từ chân mũi thứ 14 cho đến hết chân mũi thứ 22. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc ở điểm thứ hai trước nha. Và để móc phần dây xách ở điểm thứ hai, trước hết đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 14 này, sau đó dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi thứ 14 này cho mình. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất của phần dây xách. Và để móc dòng thứ nhất trước hết đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích,
Sau đó thì với chân mũi thứ 14 và 15 thì các bạn sẽ giảm đi một chân mũi bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 14 này, kéo lên qua lần thứ nhất, sau thì đâm kim móc vào chân mũi thứ 15, kéo lên qua lần thứ hai. Sau khi đã có 3 đầu len trên cùng kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo lên qua 3 đầu len này cho mình. Tiếp theo đó với các chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi thứ 20 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi thứ 20 rồi, bước tiếp theo với chân mũi thứ 21 và 22 thì các bạn sẽ giảm đi một chân mũi, và cách giảm mũi sẽ tương tự giống như là chân mũi thứ 14 và 15 mình đã hướng dẫn. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 7. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo lên qua và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai. Bởi dòng thứ hai này các bạn không cần giảm mũi nữa mà các bạn sẽ giữ nguyên số chân mũi cho mình. Và cũng là cách móc dòng thứ hai sẽ là như sau. Trước hết đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó thì đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, móc lên một mũi móc đơn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn cho đến hết dòng thứ hai. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi thì để kết thúc dòng thứ hai thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo lên qua và móc một mũi dời, sau đó thì các bạn sẽ kết mũi lại. Tiếp tục đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần dây xách ở điểm thứ nhất, và các bạn sẽ bắt đầu móc từ chân mũi thứ 32 này, và cách móc sẽ tương tự giống như là phần dây xách ở điểm thứ hai mình đã hướng dẫn, và nó chỉ khác một chỗ là thay vì các bạn móc đến hết dòng thứ hai thì ở phần dây xách ở điểm thứ nhất các bạn sẽ móc đến hết dòng thứ 18, và với các dòng tiếp theo các bạn sẽ móc tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần dây xách ở điểm thứ nhất nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết dòng thứ 18 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết mũi lại, sau đó thì chừa một cái đoạn len dài khoảng 80 cm. Tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng kéo và cắt đi đoạn len thường này cho mình. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng kim khâu nối phần dây xách ở điểm thứ nhất với phần dây xách ở điểm thứ hai, và cụ thể cách nối sẽ là như sau.
Thì sau khi mà các bạn đã khâu xong một cặp nút nam châm vào phần mặt trong của miệng túi rồi, thì như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc túi xách cầm tay như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công và sản phẩm của các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.